Trong cuộc hành trình đầy gian nan của cuộc sống, chúng ta không thể không nhắc đến những người đã góp phần làm nên những giá trị quý báu trong tâm hồn chúng ta. Họ không chỉ là những người thầy, người thân hay bạn bè, mà còn là những người vĩ đại đứng vững giữa cuộc đời chúng ta. Trong video ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau khám phá về 10 quý nhân mà bạn gặp được trong cuộc đời này. Những người như thế, chúng ta nên biết trân trọng. Từ sự hào phóng của họ, chúng ta sẽ rút ra được những bài học quý báu, cảm nhận sâu sắc về những phẩm chất tốt lành mà họ đã truyền cho chúng ta. Hãy cùng nhau bước vào cuộc hành trình để tôn vinh những người đã khắc sâu trong trái tim chúng ta, để họ mãi mãi là nguồn cảm hứng và động viên vững chắc trên con đường cuộc sống. Hãy cùng ta bước vào một thế giới đầy ý nghĩa và tươi sáng của những tình bạn đích thực. Trong chặng đường dài của cuộc sống, chúng ta luôn gặp gỡ những người có những đặc điểm đáng quý mà không thể không ngước nhìn. Họ không chỉ đồng hành cùng ta, mà còn biết cách đánh thức và kích thích những giá trị tốt lành bên trong chúng ta. Hãy cùng khám phá những người sẵn lòng vì bạn, những tấm gương sáng trong cuộc sống mà chúng ta may mắn gặp phải. Đó là những người: thứ nhất, người sẵn sàng ủng hộ bạn vô điều kiện. Đầu tiên, chúng ta sẽ đi qua một câu chuyện đầy ý nghĩa, nói về người luôn sẵn sàng ủng hộ bạn vô điều kiện. Trong một ngôi làng xa xôi, có một người đàn ông tên là An. An là người thợ mộc tài năng, luôn tận tâm với công việc và luôn sẵn sàng giúp đỡ người khác. An được biết đến không chỉ bởi tay nghề khéo léo, mà còn bởi trái tim ấm áp của mình. Một ngày nọ, có một cơn bão lớn quét qua làng, làm hỏng nhiều ngôi nhà và cây cối. Mọi người phải bắt đầu từ đầu để xây dựng lại cuộc sống. Trong thời gian khó khăn đó, An luôn xuất hiện để giúp đỡ mọi người. An không chỉ sửa chữa những ngôi nhà hỏng hóc, mà còn dùng tài năng của mình để làm ra những chiếc bàn ghế, giường nệm mới, để những người bị ảnh hưởng bởi cơn bão để có nơi nương tựa. Mọi người đều bất ngờ trước lòng nhân ái và tấm lòng vị tha của An. Dù mệt mỏi, An vẫn không ngừng cống hiến bằng những đôi tay khéo léo của mình. Ngày qua ngày, ngôi làng trở nên tươi sáng hơn, tình đoàn kết ngày càng trở nên mạnh mẽ hơn. Có một ngày, An nhận được một lá thư từ một người xa lạ. Trong đó, người viết cảm ơn sự ủng hộ của An và viết rằng họ muốn tặng An một món quà để bày tỏ lòng biết ơn. An rất vui mừng và hạnh phúc, nhưng khi mở hộp quà, anh lại nhận ra đó là một lá thư với một dòng chữ ngắn gọn: không gì có thể đáp lại được những gì bạn đã làm cho chúng tôi. Cảm ơn vì đã là tia sáng trong cuộc đời của chúng tôi. Câu chuyện của An và sự ủng hộ vô điều kiện của anh cho thấy rằng khi ta giúp đỡ người khác mà không cầu đáp lại, ta không chỉ tạo ra sự thay đổi tích cực, mà còn gieo mầm tình thân, tình đoàn kết và lòng vị tha. Sự hào hiệp và lòng nhân ái của An đã chứng minh rằng người sẵn sàng ủng hộ vô điều kiện thực sự là những người đặc biệt, tạo nên những giá trị và ý nghĩa cho thế giới xung quanh. Người ủng hộ vô điều kiện là người có thể dựa vào trong mọi tình huống. Họ không chỉ đứng bên cạnh khi mọi thứ suôn sẻ, mà còn đồng hành cùng bạn khi cuộc sống đưa ra những thử thách cam go. Họ là những người không cần biết lý do, không cần đánh giá, chỉ cần bạn cần, họ sẽ sẵn sàng đưa tay giúp đỡ. Trong cuộc sống, sự ủng hộ vô điều kiện thể hiện sự tôn trọng và lòng tin tưởng. Người ấy không đặt điều kiện, không phán xét hay đo lường, chỉ cần bạn là bạn. Điều này tạo nên một môi trường tình bạn chân thành và gắn kết tinh thần. Bạn không cần phải giả vờ, không cần phải che đậy, vì người ấy đã chấp nhận bạn với tất cả những khía cạnh của con người. Người ủng hộ vô điều kiện cũng là người quý nhân của cuộc đời chúng ta. Họ không chỉ đóng vai trò của người bạn, mà còn là những người thầy, người hướng dẫn và người đồng hành trên con đường phát triển bản thân. Họ đưa ra những lời khuyên chân thành, giúp ta thấy được những khả năng tiềm ẩn và khích lệ ta vượt qua mọi rào cản. Hãy trân trọng những người bạn ấy, những người sẵn lòng ủng hộ bạn vô điều kiện. Họ không chỉ là những người ở bên cạnh bạn trong khoảnh khắc hạnh phúc,
mà còn là người bạn đáng tin cậy khi cuộc sống gian khó. Dù cho thời gian có trôi qua như thế nào, họ luôn là những người bạn đáng quý, những quý nhân thực sự trong cuộc đời của chúng ta. Thứ hai, người sẵn lòng lại nhại với bạn. Những người sẵn lòng lại nhại với chúng ta, nói một cách đơn giản, họ chính là những người bạn quan tâm đến bạn đến mức không ngần ngại thể hiện sự quan tâm ấy bằng cách thường xuyên lại nhại về bạn. Dường như đây là một cách thể hiện qua tình cảm, một dấu hiệu rõ ràng về sự quan tâm mà không cần phải diễn đạt bằng những lời nói trực tiếp. Những người sẵn lòng lại nhại với bạn là những người bạn không nên để mắt. Họ đang tận hưởng việc chia sẻ cùng bạn, mở lòng và ngỏ lời để chia sẻ những suy nghĩ, lo âu và niềm vui của cuộc sống. Những câu chuyện tưởng như vụn vặt, những tình huống hài hước, thậm chí cả những lúc tỏ ra phiền muộn, tất cả đều là cách mà họ bày tỏ tình cảm thân thiết và muốn bạn cảm nhận rằng bạn thật sự quan trọng đối với họ. Vậy, chúng ta hãy cùng nhau đi qua một câu chuyện nói về tình bạn giữa Linh và Hải. Trong một thị trấn nhỏ, có một cô bé tên là Linh. Linh luôn nổi bật với nụ cười rạng ngời và tấm lòng tử tế. Cô thích giúp đỡ mọi người và luôn sẵn lòng lại nhại với ai đó khi họ cần. Một ngày nọ, Linh nhận ra rằng có một cậu bé mới tên là Hải đến từ một nơi rất xa. Hải thường xuyên cô đơn và ít nói, khiến mọi người khó tiếp cận. Tuy nhiên, Linh quyết định không bỏ cuộc. Cô tiếp cận Hải và bắt đầu mở cuộc đối thoại với anh. Lúc đầu, Hải trả lời bằng những câu ngắn gọn, nhưng Linh không bao giờ ngừng cười và chia sẻ những câu chuyện vui vẻ. Cô tìm cách tạo sự thoải mái và tin tưởng cho Hải. Dần dần, Hải bắt đầu mở lòng ra và nói nhiều hơn. Thời gian trôi qua, Linh và Hải trở thành bạn thân. Hải thấy thoải mái khi nói về suy nghĩ, ước mơ và những gì mà anh đã từng trải qua. Linh luôn lắng nghe một cách chân thành, không đánh giá hay phê phán. Họ cùng nhau chia sẻ niềm vui và nỗi buồn, tạo nên một mối quan hệ đáng quý. Một ngày, Hải bật mí ước mơ của mình là sẽ trở thành nghệ sĩ đường phố. Linh vui mừng và đề nghị họ thực hiện ước mơ đó cùng nhau. Cả hai bắt đầu tổ chức các buổi biểu diễn đường phố như vẽ tranh, hát rong và nhảy múa. Dù không phải lúc nào cũng thuận lợi, nhưng sự hỗ trợ và lại nhảy chân thành của Linh đã giúp Hải vượt qua khó khăn. Cuối cùng, những màn biểu diễn của Linh và Hải không chỉ tạo niềm vui cho bản thân họ mà còn lan tỏa niềm hạnh phúc đến toàn bộ thị trấn. Linh đã chứng minh rằng bằng việc sẵn sàng lải nhải với người khác, ta có thể tạo nên những mối quan hệ chân thành và đưa ra những ảnh hưởng tích cực đến thế giới xung quanh. Qua câu chuyện của Linh và Hải, chúng ta nên lắng nghe những người lải nhải với bạn, vì đằng sau những lời nói đơn giản đó có thể ẩn chứa những thông điệp quý báu. Họ không phải cố gắng làm phiền bạn mà thật sự muốn bạn tốt hơn. Họ có thể nhắc nhở bạn về những sai lầm tiềm ẩn, giúp bạn thấy rõ hơn về bản thân và hướng tới sự hoàn thiện. Cuộc sống còn nhiều điều để học hỏi và trải nghiệm, và những người sẵn lòng lại nhảy với bạn có thể đồng hành cùng bạn trong cuộc sống này. Hãy trân trọng những mối quan hệ đặc biệt này và đừng bao giờ xem nhẹ những người bạn quý báu này, những người biết cách thể hiện tình cảm và quan tâm bạn một cách đầy ý nghĩa và đơn giản hơn. Thứ ba, người sẵn lòng chia sẻ với bạn. Người sẵn lòng ở bên bạn trong những thời khắc khó khăn thực sự xứng đáng được gọi là quý nhân của bạn. Họ không chỉ đứng bên cạnh khi mọi thứ êm ả, mà còn đồng hành và ủng hộ bạn khi cuộc đời này gian khó. Những lúc tâm trạng thất thường, khi gặp những vấn đề trở ngại, người ấy luôn ở cạnh bạn để lắng nghe và chia sẻ. Họ không phán đoán, không chỉ trích, mà thấu hiểu và đồng cảm với những khó khăn mà bạn đang trải qua. Người sẵn lòng chia sẻ với bạn là người có trái tim rộng mở, luôn muốn chia sẻ cùng bạn những niềm vui và nỗi buồn của cuộc sống. Họ không chỉ ở bên bạn trong những khoảnh khắc tươi đẹp, mà còn ở lại khi tận hưởng những khoảnh khắc đầy hạnh phúc. Họ hiểu rằng chia sẻ cùng bạn sẽ làm tăng gấp đôi niềm vui và cũng giúp giảm đi nỗi đau trong những lúc khó khăn.
Trong cuộc đời, có không ít người chỉ biết đến bạn khi bạn thành công, nhưng rời xa bạn khi bạn gặp khó khăn. Tuy nhiên, người mà có thể ở bên cạnh bạn, chia sẻ cả niềm vui và nỗi buồn với bạn là người thật sự đáng quý. Hãy trân trọng và bảo vệ mối quan hệ đặc biệt này, bởi những người ấy là những người bạn đáng để giữ mãi trong cuộc đời. Thứ tư, người chỉ dạy và đề bạt bạn. Trong cuộc sống, chúng ta thường mải mê theo đuổi những mục tiêu, ước mơ và sở thích riêng. Vì vậy, chúng ta thường phải mắc sai lầm đối với những khía cạnh mà chúng ta cần phải hoàn thiện. Đó là lúc những người quý nhân sẽ xuất hiện. Những người có khả năng nhận thức rõ ràng về những hạn chế của chúng ta. Họ không sợ thể hiện ý kiến thẳng thắn, nhưng cách họ truyền đạt luôn đầy tôn trọng và xây dựng. Chúng ta hãy cùng nhau điểm qua một câu chuyện nói về người luôn chỉ dạy bạn để hiểu rõ hơn. Có một học sinh tên là Lan. Nguyên bản là một người nhút nhát và thiếu tự tin. Lan luôn cảm thấy lo lắng khi phải thể hiện khả năng của mình trước mặt người khác. Nhưng mọi thứ đã thay đổi khi cô gặp người thầy dạy môn toán tên là Tùng. Người thầy không chỉ dạy kiến thức mà còn truyền cảm hứng và lòng tự tin cho Lan. Trong những giờ học, người thầy không ngừng khuyến khích Lan tham gia vào những cuộc thảo luận để thể hiện ý kiến và giải quyết bài toán. Người thầy không bao giờ phê phán sai lầm của Lan, mà thay vào đó, người thầy lại dành thời gian để giải thích cách thức hoàn thiện và học hỏi từ những sai sót. Nhờ sự hướng dẫn và khích lệ của người thầy, Lan bắt đầu tự tin hơn và hiệu quả hơn trong việc học tập. Người thầy còn giúp Lan phát triển kỹ năng giao tiếp và làm việc nhóm thông qua các hoạt động thảo luận lớp học. Những bài giảng thú vị và sự quan tâm chân thành của người thầy đã làm cho việc học của Lan trở nên thú vị hơn và thúc đẩy sự phát triển của cô. Người thầy cũng đóng vai trò của một người hướng dẫn tinh thần, giúp Lan thấy rằng khả năng của cô không có giới hạn. Người thầy thường chia sẻ những câu chuyện về những hành động quả cảm và thành công của những người khác để khích lệ Lan tìm kiếm mục tiêu và đối mặt với những thử thách. Với sự hỗ trợ và định hướng từ người thầy, Lan không chỉ vượt qua khả năng của bản thân mà còn phát triển thành một người tự tin và có trách nhiệm. Sự chăm sóc, động viên và hướng dẫn của người thầy đã làm cho việc học tập của Lan trở thành một chặng đường thú vị và ý nghĩa, đồng thời thúc đẩy sự phát triển toàn diện của cô. Qua câu chuyện trên, người thầy được xem như là một quý nhân thực sự, không chỉ dừng lại ở việc chỉ ra điểm yếu của bạn, mà còn chỉ dạy bạn những cách khắc phục và phát triển. Họ không áp đặt ý kiến của mình lên bạn, mà thay vào đó, họ tạo điều kiện cho bạn tự tìm hiểu, tự nảy ra các giải pháp khả thi. Điều này giúp bạn trưởng thành hơn, hoàn thiện bản thân từng ngày và không ngừng phát triển. Tuy nhiên, quan trọng nhất là cách chúng ta đối xử với người khác. Nếu ta muốn trở thành người có sức ảnh hưởng và góp phần vào sự phát triển của người khác, thì đừng ngần ngại tăng cường năng lực của bản thân để trở thành người có thể truyền đạt kiến thức, kinh nghiệm và đề bạt người khác. Đó không chỉ là việc chia sẻ mà còn là một trách nhiệm đối với cộng đồng. Như vậy, trong cuộc hành trình của cuộc đời này, quý nhân không chỉ xuất phát từ việc thấu hiểu và ủng hộ, mà còn từ việc biết nhìn thấy những góc khuất mà chúng ta cần hoàn thiện. Hãy tôn trọng và trân trọng những người chỉ dạy và đề bạt bạn. Đồng thời, hãy luôn cống hiến để trở thành người đó đối với người khác. Thứ năm, người sẵn sàng ủng hộ sở trường của bạn. Trong cuộc sống, chúng ta luôn gặp gỡ và tương tác với nhiều người. Tuy nhiên, không phải ai cũng có khả năng và mong muốn dạy dỗ, hướng dẫn hay đề bạt chúng ta trên con đường phát triển. Người chỉ dạy và đề bạt bạn thực sự là những người có ảnh hưởng và giá trị không thể nào thay thế. Người chỉ dạy và đề bạt bạn không chỉ đơn thuần là những người giáo viên trong lớp học, mà còn có thể là những người bạn, người thân và đồng nghiệp. Họ luôn dành thời gian và tâm huyết của họ để truyền đạt những kiến thức, những kỹ năng và cả những giá trị quan trọng. Họ không chỉ giúp bạn hiểu rõ hơn về cuộc sống hiện tại, mà còn giúp bạn để hình thành tư duy sáng tạo và phát triển bản thân. Những người chỉ dạy và đề bạt bạn thường không ngần ngại chia sẻ kiến thức và kinh nghiệm của mình. Họ hiểu rằng việc truyền đạt và chia sẻ
là cách giúp chúng ta xây dựng một tương lai tốt đẹp hơn cho thế hệ sau này. Bằng cách tạo điều kiện cho bạn tiếp cận kiến thức, họ thúc đẩy bạn phát triển bản thân và mở rộng cơ hội. Chọn người đúng để học hỏi và lắng nghe là một việc quan trọng. Những người chỉ dạy và đề bạt bạn không chỉ mang đến kiến thức mà còn giúp bạn hiểu rõ hơn về giá trị, tầm quan trọng của việc phát triển bản thân. Dưới sự hướng dẫn và động viên của họ, bạn có thể vươn xa hơn, trở thành một phiên bản tốt hơn của chính mình. Thứ 6, người nguyện trở thành tấm gương cho bạn. Trong cuộc sống này, chúng ta luôn gặp những người có khả năng trở thành những tấm gương sáng, những người mà ta có thể ngước nhìn và học tập. Họ không chỉ đơn thuần là những người hâm mộ từ xa, mà còn là những quý nhân thực sự, những người thể hiện tính tốt và đạo đức qua cả lời nói và việc làm. Lời nói và hành động luôn đi đôi với nhau trong thế giới này. Quý nhân không chỉ nói lý tưởng và ý nghĩ, mà còn chứng minh chúng qua việc hành động. Họ biết rằng lời nói mà không có sự xứng đáng từ việc làm chỉ là những hứa hẹn trống rỗng. Điều này thể hiện sự hiểu biết về tầm quan trọng của việc hành động như thế nào trong cuộc sống. Đặc biệt, những quý nhân này thường không thích việc khoe khoang, khuyến đãi về những gì họ đã làm. Họ ẵn dặc và lặng lẽ thực hiện những việc tốt mà họ tin rằng cần phải thực hiện. Điều này phản ánh tính tốt của họ, tính khiêm tốn và lòng tốt, không đòi hỏi sự công nhận hoặc khen ngợi. Những quý nhân này không chỉ nổi tiếng vì lời nói hay việc làm đơn lẻ, mà còn vì tập hợp của chúng. Họ tỏ ra có kiên nhẫn, đam mê và quyết tâm trong mọi việc họ làm. Tính kiên nhẫn và kiên định chính là chìa khóa để họ đạt được những thành công lớn trong cuộc sống. Tuy nhiên, khi một người quý nhân bắt đầu tự cao, tự đại và không còn giữ được tính khiêm tốn, họ có thể đánh mất điều quý báu trong họ. Sự tự mãn và tự hào có thể biến họ từ những người có sự ảnh hưởng tích cực và tốt lành thành những tiểu nhân vụng dại. Vì thế, tính khiêm tốn và sự thấu hiểu luôn giữ cho họ ở mức cao và đúng hướng. Nhìn chung, quý nhân không chỉ đẹp về lời nói mà còn đẹp trong việc hành động. Họ là những tấm gương tuyệt vời cho chúng ta, mang đến sự kiên nhẫn, tính tốt và đạo đức trong cuộc sống. Thứ 7, người tuân thủ lời hứa. Trong cuộc sống có một phẩm chất quý báu mà không phải ai cũng có, đó là khả năng tuân thủ lời hứa. Những người tuân thủ lời hứa thực sự hiểu rõ năng lực của chính mình. Họ không hứa hẹn những điều mà họ không thể thực hiện được. Điều này phản ánh tính thận trọng, sự kiểm soát bản thân và khả năng đứng vững trong lời hứa của họ. Khi bạn gặp phải những người tuân thủ lời hứa, bạn sẽ tự nhớ đến tính chân thành và sự tôn trọng trong mối quan hệ của mình. Bởi vì bạn biết rằng nếu bạn hứa một điều gì đó thì bạn phải thực hiện nó. Điều này thúc đẩy bạn để duy trì sự tôn trọng từ hai phía. Tính cách của một người có thể phản ánh qua việc tuân thủ lời hứa. Sự kiên nhẫn và kiên trì trong việc giữ lời hứa là dấu hiệu của một tâm hồn đủ mạnh mẽ để không lạm dụng niềm tin của người khác. Họ không chỉ biết cách nói mà còn biết cách thực hiện những gì họ đã nói. Người tuân thủ lời hứa có khả năng tạo ra tác động tích cực đối với xã hội xung quanh. Hành động của họ truyền tải thông điệp về sự đáng tin cậy, sự chấp nhận trách nhiệm và lòng chung thủy. Những phẩm chất này là nền tảng của mối quan hệ tốt lành và đáng tin cậy trong xã hội. Cuối cùng, những người tuân thủ lời hứa không chỉ là quý nhân cho bản thân mình mà còn là những người đóng góp tích cực cho tất cả mọi người xung quanh. Sự đáng tin cậy của họ tạo nên một môi trường tốt đẹp, thúc đẩy sự phát triển tốt lành của xã hội và tôn vinh giá trị con người. Thứ 8, người luôn tin tưởng và không bỏ rơi bạn. Trong cuộc hành trình của cuộc đời, chúng ta luôn gặp những người có khả năng đặc biệt, những người không chỉ tin tưởng chúng ta mà còn không bao giờ bỏ rơi chúng ta khi chúng ta gặp khó khăn. Đó chính là những người đáng quý, những người mang đến sự ấm áp và an tâm trong hành trình phát triển của chúng ta. Người mà chúng ta có thể dựa vào và luôn tin tưởng là người tạo nên một nền tảng vững chắc trong cuộc sống.
Họ không đánh giá chúng ta chỉ qua khía cạnh thành công hay thất bại, mà đánh giá chúng ta qua tính cách, lòng tốt và khả năng phấn đấu. Điều này giúp chúng ta cảm thấy được yêu thương và đánh giá cao, đồng thời tạo động lực mạnh mẽ để vượt qua khó khăn. Người luôn tin tưởng và ở bên cạnh chúng ta là nguồn động viên vô cùng quý báu. Khi chúng ta gặp khó khăn, họ luôn đứng về phía chúng ta, động viên và cổ vũ chúng ta bằng tình thân ái. Điều này có thể giúp chúng ta vượt qua những thách thức với lòng tự tin và niềm tin vào khả năng của mình. Khả năng biến những điều tưởng chừng không thể thành hiện thực lại nằm trong tay chúng ta. Nhưng có những người bạn đồng hành luôn tin tưởng vào tiềm năng của chúng ta cả khi chúng ta chưa thể hiện được mình. Họ không chỉ thấy những năng lực hiện tại mà còn nhìn thấy tương lai mà chúng ta có thể xây dựng. Mối quan hệ với những người như vậy là một kho báu vô giá. Họ không chỉ là những người bạn đồng hành mà còn là những người thầy, người đồng nghiệp và những người yêu thương chân thành. Nhờ họ, chúng ta mới có thể trở nên mạnh mẽ hơn, tự tin hơn và tiến xa hơn trong cuộc hành trình đầy ý nghĩa này. Thứ 9. Người sẵn sàng tức giận khi bạn làm điều sai trái. Trong cuộc sống, đôi khi chúng ta có thể mắc những sai lầm, những hành động không đúng đắn. Và nếu có một người bạn tức giận với chúng ta khi chúng ta làm điều sai trái, thì thực sự chúng ta nên biết trân trọng điều đó. Việc họ bộc lộ cảm xúc tức giận chứng tỏ là họ thật sự quan tâm đến chúng ta. Khi ai đó tức giận vì sai lầm của bạn, điều đó thể hiện rằng họ không chỉ để ý đến những gì chúng ta làm mà còn đặt tâm huyết và tình cảm vào mối quan hệ này. Họ mong muốn chúng ta hoàn thiện, trở nên tốt hơn và không lặp lại sai lầm. Sự tức giận của họ là một dạng thể hiện của tình bạn chân thành, một cách thể hiện rằng họ muốn chúng ta tiến xa hơn. Khi chúng ta nhận thức về những sai lầm của mình và cảm ơn những người tức giận với chúng ta đang cho phép bản thân mình trưởng thành. Việc thừa nhận lỗi lầm, học hỏi từ chúng và cố gắng để không lặp lại chúng, đó là cách chúng ta tiến bộ và phát triển. Tuy nhiên, cũng cần nhớ rằng trong mọi tình huống, cách cảm xúc và cách thể hiện của người khác có thể là khác nhau. Không phải lúc nào tức giận cũng đồng nghĩa với việc quan tâm. Một số người có thể không biểu lộ cảm xúc một cách rõ ràng nhưng vẫn quan tâm tới chúng ta. Ngược lại, cũng có người tức giận không phải vì quan tâm bạn mà chỉ vì tính tình hay mâu thuẫn cá nhân. Điều quan trọng là chúng ta nên hiểu rõ ngữ cảnh và tâm tư của người khác trước khi đưa ra nhận định cuối cùng. Tóm lại, việc có một người bạn tức giận với chúng ta khi chúng ta làm một điều gì sai là một dấu hiệu tốt. Đó là dấu hiệu của tình cảm chân thành và quan tâm. Hãy biết trân trọng những người luôn thể hiện tình cảm này và học hỏi từ những sai lầm của mình để trưởng thành hơn. Và cuối cùng là người sẵn lòng vì bạn. Trên hành trình đầy sóng gió của cuộc đời, khi chúng ta gặp phải những người luôn sẵn lòng vì chúng ta thật sự là những người hạnh phúc và may mắn. Người đó không bao giờ đặt lợi ích cá nhân mình lên hàng đầu, mà luôn sẵn sàng đặt mình vào vị trí của bạn để hỗ trợ, giúp đỡ và chia sẻ những khó khăn cùng chúng ta. Sự độc lập và tư duy cho riêng mình là tính cách chung của con người. Tất cả chúng ta đều có mục tiêu và ước mơ riêng. Nhưng khi có người sẵn lòng vì bạn, tức là họ đã đặt mối quan hệ của chúng ta lên hàng đầu. Họ không tiếc công sức, thời gian và tâm huyết để giúp chúng ta vượt qua khó khăn. Họ chính là những người quý nhân, những người thấu hiểu và tôn trọng những gì chúng ta đang trải qua. Mối quan hệ với những người sẵn lòng vì bạn không chỉ mang lại niềm vui và ấm áp, mà còn cho thấy sự đáng quý của tình bạn và tình cảm chân thành. Những người này không đòi hỏi gì đáp lại, chỉ mong muốn thấy bạn vui mừng và thành công. Họ là những người bạn đáng kính và trân trọng, những người đáng để chúng ta giữ gìn trong cuộc sống. Trên thế giới đầy đa dạng này, có thể tìm thấy một người mà bạn có thể đặt tất cả niềm tin và hy vọng vào. Người mà bạn biết rằng họ luôn sẵn lòng vì bạn mà không cần lý do gì. Thật sự là một điều đáng quý. Đó là một món quà thiêng liêng, là nguồn động viên và sự khích lệ trong cuộc hành trình dài mà chúng ta đang đi qua. Hãy trân trọng và giữ gìn những người này, bởi họ thực sự là những kho báu vô giá
trong cuộc sống của chúng ta. Tóm lại, qua 10 quý nhân được nêu ở trên, họ là những người với phẩm chất thật đáng quý. Họ không chỉ là bạn bè mà còn là những người bạn đồng hành chân thành và tận tâm. Những người này luôn ủng hộ chúng ta vô điều kiện. Với tấm lòng rộng mở và tinh thần chia sẻ không giới hạn, họ sẵn lòng lại nhảy với chúng ta, lắng nghe những chuyện vụn vặt, chia sẻ những niềm vui và khó khăn. Đối với họ, chia sẻ không chỉ là một hành động tốt mà còn là tình cảm chân thành và tình bạn đích thực. Họ không chỉ dừng lại ở việc chia sẻ mà còn có khả năng chỉ dạy và đề bạt chúng ta. Họ thấu hiểu rằng sự phát triển cá nhân không chỉ đến từ thành công mà còn từ sự khắc khổ và học hỏi. Họ không ngần ngại để trở thành một tấm gương sáng, để soi sáng con đường cuộc đời cho chúng ta, để chúng ta có thể học tập và phát triển từ những kinh nghiệm của họ. Từ những người này, chúng ta cũng học được tầm quan trọng của việc tuân thủ lời hứa và giữ vững lòng tin. Họ luôn tin tưởng và không bỏ rơi chúng ta trong những thời điểm khó khăn, ngay cả khi chúng ta mắc sai lầm. Họ sẵn lòng tức giận để giúp chúng ta nhận ra cái sai và sửa chữa lại. Những người sẵn lòng vì chúng ta như vậy thực sự là những người quý nhân trong cuộc đời bạn. Họ là những người thấu hiểu, đồng hành và đồng tình với mọi khoảnh khắc của chúng ta. Hãy biết trân trọng và giữ gìn những tình cảm tuyệt vời này, vì họ giúp cho cuộc sống của chúng ta trở nên ý nghĩa và đáng giá hơn bao giờ hết. Chương trình của chúng ta đến đây đã hết. Kính chúc quý vị và các bạn luôn an lành và hạnh phúc trong cuộc sống này. Hãy nhớ chia sẻ nội dung bổ ích này cho bạn bè và người thân của bạn cùng xem. Để họ hiểu biết thêm về nội dung ngày hôm nay, hãy đăng ký kênh Giác Ngộ Cuộc Sống của chúng tôi để xem nhiều video hay và bổ ích. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo của chúng tôi. Chào, tạm biệt các bạn.